Chào mừng anh chị và các kỳ thủ yêu thích bộ môn cờ tướng. Hôm nay kênh Thích Cờ Tướng hân hạnh mang đến cho anh chị những trận cờ đầy hấp dẫn và kịch tính, những màn phế quân kinh điển, cùng những trận chiến gay cấn, những chiến thuật độc đáo và những pha xử lý bất ngờ, hứa hẹn sẽ đem đến cho anh chị thỏa mãn đam mê và tìm được những nước đi hay cho mình. Hãy like và đăng ký kênh Thích Cờ Tướng để không bỏ lỡ những trận cờ hấp dẫn mới nhất. Cùng nhau đam mê, cùng nhau chinh phục đỉnh cao cờ tướng. Chúc anh chị có những giây phút giải trí tuyệt vời. Hôm nay mình sẽ gửi đến các bạn một ván cờ sấm sét giữa Thanh Bằng và Hứa Ngân Xuyên tại giải trí vòng ngồi thế giới năm 2009. Đây là một ván cờ rất khó tình, với những diễn biến khó hiểu và một cái kết khó quên. Sau đây mời các bạn cùng bắt đầu. Thanh Bằng là người cầm đỏ đi tiên. Thân lập tức triển khai tới trận 5 ăn 5 thua, là pháo đầu quá hà xa các tấn trung binh, đối bình phong ngã bình pháo đổi xe. Một thế trận cho thấy Thanh Bằng đang quyết đánh một trận sống mái với Hứa Gia. Hứa đoán rằng Thanh Bằng đã chuẩn bị kỹ cho lần giao chiến này, nên bất ngờ súp chiêu mã 3 phái 5, thay vì sĩ 4 tiếng 5 là bước đi quen thuộc. Bên đen đang phục nước 6-9 bình 7 để phản tiền và bắt Hân Quân. Thanh Bằng chưa thấy sẽ ăn tốt ngay, mà mạnh mẽ pháo 8 tiếng 4 để chỉ cả hai họng pháo vào tốt đầu. Hứa Gia tốt 3 tiếng 1 để phá bớt một ngòi của pháo. Thanh Bằng không cách sáo ăn tốt quà. Hứa bình pháo tóc xè. Thân ăn tốt chiếu tướng. Hứa lên tượng. Tiếp tục bắt xè. Lúc này Thanh Bằng gây sốc cho tất cả người xem cờ khi không chạy xe, mà lại đi xe 3 tiếng 1 ăn mã. Một hiếp cờ có thể nói là gan to bằng trời của Thanh Đại Sư. Chắc hẳn Thanh Bằng đã có nghiên cứu biến đi này, nên mới hổ báo phế xe chém mã sớm như vậy. Ý đồ của Thanh Bằng là dùng pháo đầu kẹp chặt con mã nhập cùng của Hứa và biến nó thành một điểm yếu. Hứa tất nhiên bình pháo chém lại xe. Thân tốt 5 tiếng 1. Tương lai có thể liên kết với thất 7, tạo thành cặp huynh đệ tốt, sống chết có nhau, ốm đau tự xử. Hứa tốt 7 tiếng 1 công kích vào lộ 3. Thân nhảy mã lên trung lộ. Hứa ăn tốt xuống. Thân liên kết tượng. Lúc này các sát thủ hàng đầu võ lâm đều cho rằng Hứa nên đổi một pháo lấy 2 từ Thanh Bằng để có thể tấn công sẽ pháo tốt rất mạnh ở bên cánh phải. Thanh Bằng chắc chắn không thể ăn ngon ngủ yên được. Tuy nhiên Hứa đã chọn đi tốt 7 bình 6 để thấp mã. Đây là một nước cờ không mạnh. Tưởng như Thanh Bằng sẽ phóng mã qua hà để gia tăng khả năng tấn công, thì anh lại bất ngờ đi mã 8 tiếng 7. Lại một nước cờ bỏ mã vô cùng ngạo mạn của Thanh Bằng. Anh đang trình diễn một lối chơi ngông cuồng ngạo mạn trước một tượng đài của làng cờ Trung Hoa. Hứa Ngân Xuyên quả là một lối chơi theo kiểu chưa thấy quan tài chưa đổ lệ, chưa thấy mặt sệ chưa hết hồn. Chính vì lối chơi hung hãn này mà chúng ta rất khó để dự đoán được những nước đi Thanh Đại Sư trong ván này. Trước thân phế xè, giờ bỏ thề buộc mã. Chúng ta cùng chờ xem Thanh Đại Sư có phế tiếp cùng tướng hay không. Hứa Gia dù tâm địa có hiền lành cỡ nào thì cũng phải sơi con mã mà thôi. Thân lên mã ăn lại tốt. Nước phế mã vừa rồi của Thanh Bằng chỉ nhằm một mục đích nhanh chóng xúc động con xe cánh trái ra trận. Lối chơi hào sảng của Thanh Bằng khiến người xem vô cùng thích thú, nhưng cũng cực kỳ lo lắng khi Thanh Đại Sư chỉ có một xe một pháo để tấn công mà thôi. Rõ ràng nước bỏ mã vừa rồi quá mạo hiểm. Thanh vẫn nên giữ lại cả hai con mã để tăng khả năng tấn công. Hứa tiến xe lên hàng tốt. Thân mã 5 tiếng 4 tóc 6. Hứa lên pháo tóc trung bình. Thân liên kết tốt. Hứa ra xe tóc 6. Thân chạy pháo.
Hứa rắc pháo thêm 2 lần để thử tâm lý của thần, rồi tuốt 9 tiếng 1. Thân bằng lập tức có thời cơ để đi xe 9-8 cấp xe. Hứa chạy xe tốc 6, Thần có 7-6. Hứa xe 3 tiếng 2, một nước cờ cũng rất khó để giải thích. Thần liên tiếp xe 8 tiếng 4 để mở rộng vùng quản lý. Vì là con người nên chúng ta rất khó đánh giá được hình cờ này ai ưu ai kém. Nhưng với software lậu của mình thì nó đánh giá hình này hoàn toàn tương cờ, và bên đen không có một ưu thế nào cả. Thế mới thấy ván này Thân Bằng đã đi cờ hay tới mức nào. Trái lại, Hứa Gia đi khá nhiều nước cờ không mạnh, nên hình trận hiện tại mặc dù đắc quân nhưng không hề đắc thế. Hứa xe 8-6, Thân chỉ 4 tiếng 5. Hứa lại xe 3-4. Thân Bằng liên tục chạy pháo qua lỗ 8, rồi lỗ 7, lỗ 6. Những Hứa đều cho xe bám theo dai như đĩa. Tuy nhiên với lậu kiêu hãnh của mình thì Hứa Gia quyết định đổi biến để tránh hòa cuộc. Ông đi pháo 7-9, và Thân Bằng lập tức xe 8-3 để bắt pháo. Một nước cờ cũng rất bình thường và không quá nguy hiểm. Hứa chỉ cần pháo 7-8 để phản kích ngược lại. Nhưng lúc này Hứa Gia đã xuất ra một nước cờ vô cùng chủ quan, tức là tượng 7-9 bảo vệ pháo. Đây là một sai lầm siêu to siêu khổng lồ không thể cứu vãn. Thân Bằng lúc này như vớ được mỏ vàng, mắt anh mở to ra hết cỡ để quan sát. Sau đó xuất ra một nước cờ như sấm nổ dưới trời quang. Xe 3-7, một nước cờ cực ảo khiến đa cấp đại sư Hứa Ngân Xuyên rụng rời tay chân. Vì trúng đòn bắt xe này thì Hứa đẩy bàn nhịn thua luôn. Quả là một ván thắng không tưởng của Thân Bằng. Bây giờ chúng ta hãy cùng chém gió về nước bình xe bắt xe này. Hứa tất nhiên không thể ăn xe, vì mã sẽ ăn tượng. Và tiền mã hậu pháo chi bí. Còn nếu chạy xe thì pháo 6-7 dọa đâm bí. Đen bình xe cản pháo, đó nhảy mã an tượng. Một mình con xe của Hứa không thể kham nổi sát cục đến từ 3 quân pháo mã, nên đành bó tay. Nhưng chừng đó vẫn chưa đủ, vì sau khi ăn xe, đó vẫn đang dọa mã an tượng sát cục. Đen về tượng trước, đỏ ăn xe. Đen chạy xe qua lỗ 2 phòng thủ, đỏ chém xe vào tượng. Nếu để yên xe cánh phải thì sẽ bị chiếm rút bắt chết xe. Còn nếu chạy xe qua lỗ 6 để tránh chiếm rút thì bên đỏ sẽ có một vàng phế xe sát cục cực hay như sau. Trước tiên là mã 5-3, đang dọa xe anh sĩ chiếu bí. Đen buộc phải ăn xe đỏ. Đỏ bình pháo qua lỗ 7 dọa cục để kéo xe đen qua theo. Rồi mã 3 thoái 5 nhầm tượng. Hình cờ sát cục này chắc chắn sẽ khiến các bạn nhớ lại ván cờ giữa Lý Nghĩa Định và Trần Đức Quy năm xưa. Tóm lại là nếu không muốn bị sát cục sớm thì bên đỏ sẽ phải hy sinh cả 2 con xe để kéo dài tuổi thọ cho tướng. Do đó có thể nói rằng nước cờ xe 3-7 của Thân Bằng là một nước bắt chết cả 2 xe của Hứa Ngân Xuyên. Đây là thành quả xứng đáng cho lòng dũng cảm, sự bình tĩnh và khả năng rình mò chấp thời cơ siêu hạng của Thân Bằng. Trong suốt ván đấu, Thân đại sư không hề có ưu thế, nhưng Hứa Gia chỉ cần đi sai một bước lập tức Thân Bằng đã mò trúng trữ huyệt và ra tay hạ sát. Quả thật đúng là giang hồ hiểm ác, bất mát khó lường. Phần bình luận của mình đến đây kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn ở clip tiếp theo. Hôm nay
mình sẽ gửi tới các bạn một ván cờ kinh điển của thế kỷ 21. Và có thể nhiều bạn đã từng thưởng thức qua ván cờ này. Nhưng mình vẫn sẽ remix lại ván này để tái hiện lại những diễn biến hấp dẫn và bình luận sâu cay về nghệ thuật chơi cờ độc đáo của hai cao thủ trong ván này. Hồng Trí gặp Hứa Ngân Xuyên tại Quảng Đông ngày 3 tháng 12 năm 2011. Đây là ván đấu ở giải cờ tướng Ngũ Thị Hân Long Bôi được tổ chức tại Đài Sơn, tỉnh Quảng Đông. Với sự tranh tài của hai đội Quảng Đông và Hồ Bắc. Quảng Đông gồm hai huynh đệ Hứa Ngân Xuyên và Lữ Khâm, còn Hồ Bắc ứng chiến với cặp thầy trò Liễu Đệ Hoa, Hồng Trí. Chung cuộc thì Quảng Đông đã giành chiến thắng trước Hồ Bắc. Ván cờ mà mình sắp sửa bình luận là ván cờ kỳ quái nhất và đặc sắc nhất của giải này. Mời các bạn cùng bắt đầu. Một ván cờ rất đáng để thưởng thức thưa các bạn. Hồng mã 2 tiến 3. Hứa mở tốt kiềm chế mã. Hồng tốt 7 tiến 1. Hứa lên mã. Hồng lên mã. Hứa C9 tiến 1. Hồng Trí chơi khởi mã cuộc, rồi hình thành ngay trận tiên thủ bình phong mã, tức là bình phong mã nhưng do người bên tiên sử dụng. Đây là một loại hình khai cuộc rất thú vị, đã được Hồng Trí chuyên tâm nghiên cứu và gặt hái những kết quả rất khả quan. Sẵn dịp đụng độ kim cương bất hoại danh chấn giang hồ, Hồng Trí mang ra để so tài và nhờ Hứa già chỉ giáo thêm. Hồng C1 tiến 1. Hứa bình xe qua lỗ 3. Tiếp theo sẽ mời đội top 3 để đi xe lên bờ sông, lắp đặt camera giám sát biên giới. Nếu có biến sẽ ra tay can thiệp ngay. Tới đây, Hồng xuất quái chiêu đầu tiên. Pháo 2 tiến 4. Nước cờ chỉ với một ý đồ duy nhất là đè mã và dọa tường. Hứa lên tốt mời đổi. Hồng bình pháo dọa tượng. Tưởng như với tính cách của mình, Hứa sẽ cẩn thận gác tượng lên để bảo toàn hệ thống phòng ngự. Nhưng Hứa chợt nghĩ rằng đánh như thế thì quá cầu toàn, thằng Trí nó sẽ không thích. Thôi thì mình chiều nó, chơi một ván loạn chiến hấp dẫn để người hâm mộ thưởng thức. Thế là Hứa ăn tốt qua, giành tiếp một thực lợi, chấp nhận hy sinh một tượng để đổi lấy cơ hội cho top 3 tràn sông. Hứa chơi phóng khoáng khiến khán giả thích thú, và đặc biệt là Hồng Trí thì lại càng thích. Hồng không khách sáo, ăn tượng chiếu tướng ngay. Hứa lên sĩ, rồi Hồng C1 bình 2, tạm thời kiềm chế hệ thống hai pháo một mã của Hứa. Hứa lên xe tuần hà. Hồng dạt pháo ra biên, chực chờ thời cơ. Hứa pháo 8 tiến 2 để bịt đường xe. Xem ra, hành trình để chi viện cho con pháo lẻ loi phía trên còn rất gian nan. Bởi vì ba quân xe pháo mã của Hứa đang tạo thành một liên minh rất bền vững, đủ sức chống lại bước tiến của quân thù. Tới đây thì Hứa có thể thảnh thơi đẩy tốt xuống để rượt cho pháo mã chạy tán loạn. Trong khi mọi người đang chờ nước xuất quân tiếp theo của Hồng Trí, thì anh lại bất ngờ chơi top 1 tiến 1. Một nước đi rất bí hiểm và khó hiểu của Hồng Trí. Nước cờ này chính là công phu thái cực túy quyền mà Hồng Trí đã học được khi xem những bộ phim túy quyền của Thành Long, Chung Tử Đơn. Đặc điểm của nó là chiêu thức loạn xạ, khiến đối thủ không biết đường đâu mà lần. Nước top 1 tiến 1 nhìn có vẻ tĩnh lặng, nhưng nếu nhìn kỹ thì sẽ thấy đúng là chưa có gì động đậy, vẫn đang rất yên tĩnh. Chúng ta tiếp tục để xem Hồng Trí sẽ giở trò gì. Hứa xuống tốt ép mã. Hồng thoái mã oa tầm. Hứa pháo 2 tiến 4, gia tăng áp lực về hình trận của Hồng. Với nước cờ này thì cặp mã của Hồng đã bị Hứa kiềm chế cứng nhắc. Một mã nhập cung không có đường ra, mã kia thì phải đứng yên bất động để giữ top 5. Những đòn đánh của Hứa gia quả thật là sắc sảo tinh vi, từng bước kiểm soát cục diện, khiến đối phương không biết đường nào mà cựa quậy. Nội công chỉ mới đánh ra vài phần đã thấy kinh khủng khiếp. Nhưng Hồng Trí, với biệt danh ông Hoàng loạn chiến, không phải là người dễ bắt nạt. Trong tình thế bí bách, Hồng xuất tiếp một chiêu thức nằm ngoài suy nghĩ của mọi người.
Mã 3 tiến 1, bỏ luôn cấp 5 cho Hứa ăn. Hứa thấy Hồng đi nước này thì trố mắt lên kinh ngạc, rồi hỏi: Chú mày luyện công tà ma ngoại đạo nên bị tẩu hỏa nhập ma rồi đúng không? Hồng im lặng không đáp, mời Hứa xuất chiêu. Hứa ăn tốt chiếu tướng, rồi dương mắt ếch ra để xem Hồng đối phó ra sao. Hồng mã 5 tiến 4, lại là một nước cờ quái đản không giống ai. Hứa già Nam Chinh Bắc Chiến, chưa có môn công phu nào là chưa từng thử qua. Nhưng với võ công này của Hồng Trí thì đúng là lần đầu được thỉnh giáo. Sư phụ Liễu Đề Hoa khi xem lại ván cờ này cũng rất băn khoăn, không biết công phu này Hồng Trí học ở đâu ra, mà đầu không ra đầu, đuôi không ra đuôi. Thế này, chúng ta hãy nhìn vào đội hình của bên đỏ. Một sự dịch chuyển rõ rệt đã xảy ra. Hai con mã 3 và mã 7 của Hồng Trí đã lần lượt di chuyển qua lộ 1 và lộ 4 theo một cách âm thầm lặng lẽ. Lúc này, Hứa mới chợt nhận ra ý đồ của Hồng. Hồng Trí chơi top 1 tiến 1, không phải là say rượu đánh tầm bậy, mà anh đã ấp ủ một kế hoạch hành quân hết sức kín đáo. Liên tục xuất ra những nước cờ tập tễnh, tưởng như rời rạc, nhưng lại liên kết chặt chẽ với nhau, âm thầm phá đá mở đường để tiến lên. Bên đen Hứa Minh Xuyên tuy có một pháo trống, nhưng trước mắt chưa có đất dụng võ, phải chờ 500 anh em xông lên hỗ trợ. Trong khi ngược lại, Hồng Trí đang có nước top 1 tiến 1 để đánh gãy một chốt chặn quan trọng là con pháo lộ 8, mở đường cho xe và các quân phía sau ào lên, đánh úp vào cánh trái ốm yếu của Hứa gia. Hứa cảm nhận được mối nguy hiểm từ cánh trái, vội vàng xe 1 tiến 2 để kịp thời chi viện. Hồng top 1 tiến 1 để mã và tốt cùng tốc pháo. Hứa thấy không thể giữ được pháo nên đánh top 7 lên để xe lộ 3 phát huy ảnh hưởng của mình. Hồng bình tốt ăn pháo, Hứa bình xe qua bắt lại mã. Hồng bình tốt qua để mở mặt xe, chấp nhận trả lại một mã. Phải chăng tất cả những gì Hứa đang trình diễn đều đã nằm trong kế hoạch tinh vi của cao thủ yêu màu tím thích màu hồng? Vì trước đó, khi bị pháo chiếu, Hồng đã cố tình nhảy mã 5 tiến 4, nhảy mã vào một vị trí còn xấu hơn thì nữa. Nhưng con mã bị xấu cũng có vai trò đặc biệt của nó. Theo cách nhìn chủ quan của mình, thì con mã này đã hoàn thành 2 nhiệm vụ trước khi hy sinh. Thứ nhất, mã hy sinh để đổi lấy pháo lộ 8, qua đó phá được một chốt chặn quan trọng trong hàng thủ của Hứa gia. Thứ hai, mã này còn đóng vai trò là một con kỳ đà cản mũi, làm chậm nhịp tấn công của bên đen. Các bạn thấy, bên đen đã có sẵn một pháo trống, chỉ cần chồng 2 xe qua lộ 6 thì có thể gõ thẳng xe vào sĩ để tấn công rất nguy hiểm. Nhưng với con mã kỳ đà cản mũi này, Hứa sẽ phải mất một nhịp để ăn mã, rồi tiếp theo mới chuyển xe kia qua lộ 6. Một nhịp đó là vừa đủ để Hồng Trí bình con tốt qua và mở thông mặt xe, đúng như ý nguyện mà anh đã ấp ủ từ nãy giờ. Do đó, có thể nhận định rằng 3 nước, top 1 tiến 1, mã 3 tiến 1, rồi mã 5 tiến 4 là những nước cờ được tính toán rất logic và sâu cay, chứ không phải là những nước cờ ngớ ngẩn rời rạc. Dù ăn lại quân, nhưng Hứa không thể nào không lo lắng, vì cánh trái của mình đã mở toang ra, có thể bị công kích bất cứ lúc nào. Hồng lên mã ăn tốt, Hứa thái pháo chạy khỏi trên mã. Còn pháo trống lúc này có vai trò như Hà Nội, là niềm tin và hy vọng của Hứa, nên bằng mọi giá anh phải giữ lại. Nếu không có nó thì Hứa không thể đối cộng được. Hồng xíu tốt đuổi mã, Hứa mặc kệ con mã bị truy kích, chuyển tiếp xe 3 bình 6 đánh vào con sĩ 4 của Hồng. Nói là mặc kệ cho sang, chứ thật ra mã cũng không biết chạy đi đâu, chạy chỉ càng mất nước, nên Hứa bỏ mã luôn. Có lẽ Hứa cũng đã dứt khoát tư tưởng rằng phòng ngự không phải là cách, chỉ có thể lấy cương chết cương mà thôi. Hồng Trí sắp bị gãy sĩ và rơi vào tình cảnh tứ phía bị bao vây, nhưng mặt vẫn không biến sắc, ung dung tiến tốt đếp mã, nhằm thẳng một hướng mà lao tới.
không quay đầu lại. Với Hồng lúc này, trong 4 phương 8 hướng thì hết 7 hướng là vực thẳm. Chỉ có một hướng tiến về ám sát tính đèn mới là cửa sinh mà thôi. Hứa ăn sĩ chiếu, Hồng lên tướng, Hứa tức 3 bình 4. Lấy còng đối còng, ai cao hơn, sâu hơn và nhanh hơn thì thắng. Một ván cờ rất hấp dẫn tới các bạn. Chắc các bạn cũng như mình đều cảm giác rằng thế công của bên đen rõ ràng là nguy hiểm hơn, bởi vì các quân của đỏ vẫn còn cách tính đen một khoảng khá xa. Do đó, nếu muốn chiến thắng, Hồng phải hành quân càng khẩn trương càng tốt. Hồng mã 2 tiến 3 tấp xe, tiếp tục là một nước rất mạnh, khiến 10 phần công lực của Hứa cũng bay hết 3-4 phần. Hứa hiểu rằng dù mình có chạy xe đi đâu thì mã vẫn sẽ nhảy chiếu ngoài tàu. Lúc đó cũng phải kéo xe về cản mã mà thôi, nếu không sẽ bị sát cục. Trước sau cũng về, thôi thì về trước. Hứa kéo pháo về hàng cửu. Tới đây, nước cờ mạnh nhất của Hồng Tý là nhảy mã để khóa chặt xe của Hứa. Lúc sau có thể thoái pháo bắt chết xe. Nhưng tới đây Hồng Tý đã mắc sai lầm. Hồng chơi tiến pháo đè mã và đốc xe. Vẫn là một miếng đánh rất hổ báo, nhưng uy lực thì đã yếu hơn rất nhiều. Hứa bình tốt chiếu, Hồng lên tượng. Đây, Hứa có một thời cơ ngàn vàng. Nếu anh xuất ra được nước xe trước thoái 2, dũng cảm phế bỏ con xe kia thì cuộc đời sẽ nở hoa ngay. Mình xin phân tích như sau. Nếu đỏ bình pháo, ham ăn xe thì sẽ chết ngay. Đen ăn tường chiếu, đỏ bình tướng. Đen thoái xe hại đất. Đỏ không thể đỡ được nước xe 6 bình 4 sát cục của đen. Nếu đỏ tướng 5 bình 6 thì đen tiến xe chiếu tướng. Nếu đỏ ăn xe, đen ăn lại xe chiếu. Đỏ chống sĩ, đen tốt 5 bình 4 dọa sát. Đỏ thái mã phòng thủ yếu ớt, đen ăn sĩ chiếu. Đỏ xuống tướng, đen xuống tốt. Đỏ cũng bó tay. Còn ở đây, nếu đỏ lương lẹo chống sĩ thì đen bình tốt qua, dọa vỗ pháo chiêu bí. Tới đây, đỏ đỡ thế nào cũng chết. Thái mã, xe 9 tiến 2, bình xe ăn xe, hay xuống tướng thì đều bị sát cục. Nếu có thời gian, các bạn hãy thử dừng lại và tính toán các sát lộ, sẽ rất thú vị. Giải pháp tốt nhất của đỏ là xe 9 tiến 2. Đen ăn tường chiếu, đỏ bình tướng, đen chiếu tướng, ép đuổi xe, rồi liên tục chiếu tướng để ép tướng lên lầu 2. Cuối cùng là bình xe ăn tường. Đen ưu thế rất lớn. Như vậy, nếu chơi được phương án xe trước thoái 2 thì Hứa đã tất thắng nhờ tận dụng sai lầm của đối thủ. Nhưng trong thực chiến, thật đáng tiếc khi Hứa đã không nhìn ra thời cơ của mình. Chính xác hơn là Hứa đã không giữ vững được lập trường lấy cương chế cương của mình. Hứa đi tiếp một nước rất yếu ớt, là gác sĩ lên để hóa giải đòn pháo đắp xe. Chỉ một nước cờ chậm là đủ để Hứa trả một cái giá cực đắt. Hồng Tý như từ địa ngục trở về, lập tức nhảy mã khóa chặt xe. Một nước cờ mà lẽ ra anh phải đi từ 2 nước trước đó. Tới đây, Hứa mới thoái xe nhòm tượng, triển khai đòn tấn công mà mình vừa phân tích, nhưng đã quá muộn màng. Hồng tướng 5 bình 6. Con xe còn lại của Hứa đã bị Hồng kẹp chặt, không thể hợp tác tấn công. Hứa đành thoái xe 3 nấc để mò sang lỗ 4 tiếp tục truy kích. Hồng không nóng vội, cẩn thận sĩ 6 tiến 5. Hứa chiếu tướng, Hồng chống sĩ. Hứa bình tốt, Hồng đơn giản, xe 9 tiến 2 giữ sĩ. Hứa phó 5 bình 4, mượn hết nội công để chơi một canh bạc cuối cùng. Hồng phóng xe chiếu tướng, ép tướng lên, rồi vật pháo ăn trắng một xe. Hứa ăn sĩ chiếu, Hồng bình tướng. Hứa bình pháo chiếu, Hồng bay tượng. Hứa xuống tốt chiếu, Hồng tướng 5 tiến 1, đưa tướng lên lộ 2 an toàn. Hồng Tý đỡ quá chính xác, khiến Hứa hoàn toàn bất lực, không có cách nào để công sát. Tới đây, Hứa nội lực cạn kiệt,
Lục phủ ngũ tạng mặt loạn xạ, không còn khả năng phát công, nên phải cởi giáp xin thua. Mình nghĩ rằng cũng không cần phải phân tích sát cục của bên đó nữa. Với 5 quân bao vây tấn công thì tướng của Hứa dù có 2 mạng cũng khó lòng mà thoát được, sớm muộn cũng phải tan xác mà thôi. Một ván đấu quá hay, quá cảm xúc, và đó cũng là lời giải thích vì sao Hồng Trí là đệ nhất loạn chiến vương của làng cờ Trung Hoa. Trong ván đấu này, anh đã dùng những nước đi kỳ quái, độc lạ, tưởng như rời rạc, nhưng lại tạo thành một mê hồn trận, khiến Hứa Ngân Xuyên là người có công phu tính toán thâm hậu cũng bị cuốn theo chiều gió và không kiểm soát được tình hình. Đối mặt với những chiêu thức quái dị, hung hãn của Hồng Trí, Hứa Gia đã chọn lấy cương chế cương là một giải pháp đúng đắn. Nhưng đang đua tốc độ thì Hứa lại hết sằng ở nước sĩ 5 tiếng 4, để rồi không còn cơ hội sửa chữa sai lầm. Đây quả là một ván đấu rất hay và đáng để chúng ta xem đi ngẫm lại, để chiêm nghiệm những đường cờ ảo diệu của Hồng Trí. Phần bình luận của mình đến đây kết thúc. Nếu các bạn thấy hay mà chưa đăng ký kênh thì hãy đăng ký kênh để ủng hộ cho mình. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn. Hôm nay mình sẽ bình luận ván cờ pháo đầu đối binh phong mã giữa hai thiên tài cờ tướng thế giới. Người đi tiền đánh pháo đầu là Lục Mạch Thần Kiếm Triệu Âm Hầm, trong khi người thủ hậu chính là bậc thầy bình phong mã Hứa Ngân Xuyên. Có một thông tin rất đáng chú ý là trước khi giải Ngân Hàng Boy 2019 diễn ra thì Triệu Âm Hầm là kỳ thủ duy nhất có số ván thắng nhiều hơn khi đối đầu với Hứa Ngân Xuyên. Điều đó cho thấy lối chơi dũng mãnh sâu sát của Triệu đã phần nào khắc chế được thái cực thần công của Hứa Gia. Bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức ván cờ giữa Triệu Âm Hầm và Hứa Ngân Xuyên tại giải cờ tướng Vàng An Quý Nghiệp Boy năm 2009. Đây là giải đấu dành cho 16 tay cờ mạnh nhất Trung Quốc thời bấy giờ. Trong đó Hứa và Triệu là hai ứng viên sáng giá. Hứa là đương kim vô địch Ngũ Dương Boy 2008, còn Triệu vừa vô địch Trung Quốc năm 2007. Đây là thời điểm mà hai tay cờ đều đang có phong độ cao, hứa hẹn một trận đấu hấp dẫn và đáng xem. Mời các bạn cùng bắt đầu. Triệu pháo 2 bình 5, Hứa mã 8 tiếng 7, Triệu lên mã, Hứa ra xe, Triệu ra xe, Hứa mã 2 tiếng 3. Hứa Ngân Xuyên sử dụng thành thạo trận bình phong mã nên đang thường xuyên đi bình phong trò để nhiều đối thủ lựa chọn biến hóa. Triệu chọn phương án pháo đầu tam binh. Triệu mã 8 tiếng 9, Hứa túc 1 tiếng 1, Triệu pháo 8 bình 7, Hứa mã 3 tiếng 2 phong xe, Triệu xe 9 tiếng 1, Hứa tận 3 tiếng 5. Đây là những biến hóa kinh điển đã trở thành nền tảng cho rất nhiều ván cờ pháo đầu tam binh đối bình phong mã. Triệu mã 3 tiếng 4 để nhọn thẳng tung binh, Hứa xe 1 tiếng 3 bảo vệ tốt 5. Được cờ chậm rãi chắc chắn, đúng với phong cách của Hứa Gia. Triệu xe 2 tiếng 6 chèn ép cánh trái của Hứa. Hứa xe 1 bình 4 chiếm trước lỗ sườn, Triệu xe 9 bình 6. Đây đều là những nước đi cực chuẩn của hai cao thủ. Hứa pháo 8 thế 1, nước đi để tìm đường giải thoát cho cánh trái. Thay vì pháo 8 bình 9 mới đổi xe, thì đi pháo 8 thái 1 sẽ giúp chiến pháo linh hoạt hơn. Triệu pháo 7 tiếng 3 anh tốt. Lúc này các kỳ thủ cầm đen được chơi tiếp là pháo 8 bình 6. Đỏ ăn xe, đen ăn lại xe. Đỏ mã 4 tiếng 3 anh tốt. Đen pháo 6 bình 3. Đỏ xe 4 tiếng 4 hoặc xe 4 tiếng 3. Trở lại ván đấu, Hứa cải tiến nước đi này bằng nước pháo 8 bình 1. Triệu ăn xe, Hứa ăn lại xe. Triệu pháo 5 tiếng 4 cướp trung binh và chiếu tướng, Hứa sĩ 4 tiếng 5. Rồi Triệu thoái pháo tốc mã. Liên tục là những nước cờ tranh tiền của Triệu Âm Hầm. Hứa xe 4 tiếng 2 để chiếm kỳ hà. Triệu đi tiếp túc 3 tiếng 1. Hứa nhảy mã anh túc biên. Lúc này Triệu đã nhìn thấy đường hướng mới để phát triển, sau nước cờ mở cửa mã của Hứa. Triệu đi xe 4 bình 8 mời Hứa đổi quân. Hứa tất nhiên không dại gì mà đáp ứng yêu cầu đổi quân của Triệu, chẳng khác nào mở cửa thành cho giặc tấn công.
Ở đây nước cờ tối ưu của đen là pháo 2 tiếng 2. Mời đổi pháo đầu để giảm áp lực tấn công. Tuy nhiên lựa chọn của Hứa Gia là pháo 2 bình 4. Nước cờ này tốt hơn nước chấp nhận đổi quân, nhưng vẫn là một phương án yếu, đã tạo điều kiện cho Triệu khai thác. Triệu lập tức cắm xe xuống đáy chiếu tướng, Hứa về pháo. Rồi Triệu đi tiếp một nước cờ rất sắc bén là pháo 5 phái 1. Vừa che chắn cho mã, mà vừa mở đường cho con pháo lộ 7 cắm tiếp vào lộ 5. Trong tương lai có thể mã 4 tiến 3 để không thẳng vào trận giữa của Hứa Gia. Hứa mã 1 thoái 3 ăn tốt. Triệu lên sĩ để tránh nước chiếu. Hứa xe 4 tiến 1 để bắt tốt giữa của Triệu. Ý đồ là trục xuất con pháo của Triệu ra khỏi trung lộ để giảm áp lực tấn công. Lúc này Triệu đã xuất ra một nước cờ rất thú vị là mã 9 tiến 7 để bảo vệ trước cho pháo, đồng thời giúp con mã này cứng chỗ đó, tức là có chỗ đứng để sau này xông lên. Nước cờ mượn mã làm ngòi rất hay của Triệu Hâm Hâm. Hứa thấy thế liền mã 3 tiến 1 để cắt đứt sự bảo kê của pháo dành cho mã đỏ. Hứa cho rằng nước cờ này sẽ giải quyết được vấn đề. Nào ngờ Triệu Hâm Hâm tuổi trẻ tài cao, Tiếu Triệu đã đi tiếp một nước cờ rất mạnh là mã 4 tiến 3. Nước cờ phế mã đầy ngang ngược của Tiếu Triệu. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu Hứa chém con mã của Triệu? Khi đó Triệu sẽ phá 7 bình 3 công thẳng vào tụm đáy của Hứa. Tượng không thể chạy được, vì Triệu chỉ cần mã 3 tiến 5 ăn từng giữa thì Hứa phải gọi điện đặt hòm cho tướng ngay. Giờ đó bên đen phải mã 8 tiến 7 để ngăn cản. Đỏ pháo 3 tiến 2 ăn mã đen. Vẫn đang phục ra một âm mưu rất hiểm độc là mã 3 tiến 5 ăn tường dọa chí quý. Một tượng phải ăn lên, rồi pháo 3 tiến 2 sát cục. Đen pháo 4 bình 3 để mở đường cho tướng thoát thân. Đỏ mã 3 tiến 5 ăn tường. Đen ra tướng, đỏ chạy mã. Tới đây đỏ đoạt lại quân, đồng thời phá thêm được một tượng của đen. Đỏ chiếm ưu thế lớn. Ngoài ra trong bên cờ này, nếu đen xèn thoái 2 để đắp mã, thì đỏ sẽ có một nước rất hay là pháo 3 thoái 2 đuổi xe. Xe không thể ăn mã, vì sẽ bị mất luôn cặp pháo. Tóm lại, nếu Hứa ăn mã của Triệu thì sẽ rơi vào một hình trận bất lợi. Rõ ràng Triệu Hâm Hâm đã tính toán rất kỹ khi đi nước cờ mã 4 tiến 3 vừa rồi. Sau khi đọc ra được âm mưu của Triệu, Hứa già không khỏi giật mình. Trong tình cảnh này, nếu Hứa có thể thoái xe về để ngăn cản khẩu pháo kỳ hài của Triệu, thì khả năng phòng thủ sẽ mạnh hơn. Nhưng con mã chết tiệt của Triệu đã chặn mất đường về của xe đỏ. Nước cờ nhảy mã lên trước đó của Triệu quả là cực cao. Hứa lật đật đối phó bằng nước cờ mã 8 tiến 7. Triệu vẫn như kế hoạch, pháo 7 bình 3 tóc mã để thi triển âm mưu. Lúc này nước cờ tốt nhất dành cho Hứa là mã 7 tiến 5 để tạo thành một lát chắn ở trung lộ. Tuy nhiên anh đã không đánh giá hết được sự nguy hiểm của Tiểu Triệu. Hứa chủ quan đi phá 1 tiến 1 chịu mã, nước cờ cực kỳ tai hại của Hứa gia. Triệu không tấn công được lộ 7 thì lại chuyển sang phá 3 bình 5 đánh thẳng vào trung lộ, cụ thể là con tường giữa của Hứa. Những nước cờ trung cục cực kỳ biến ảo của Triệu Hâm Hâm. Triệu đang phục ra một sắc cục rất hiểm độc. Mã 3 tiến 5 ăn tượng, rồi pháo 5 tiến 2 chi bí. Hứa không còn cách nào khác, buộc phải kéo xe về díu tượng. Lúc này Triệu chưa vội tấn công tiếp, mà có một nước cờ đỉnh cao, khiến Hứa rơi vào trạng thái bế tắc toàn tập. Tượng 3 tiến 5 cắt đứt con đường cuối cùng, không cho con mã của Hứa thoái về phòng thủ. Một nước cờ thể hiện đẳng cấp của một thiên tài cờ tướng, nhìn xa trông rộng, tính toán chu toàn. Trong tình cảnh khốn đốn, Hứa đi nước phá 1 bình 2, bởi vì cũng không còn quân nào để đi nữa. Hoàn cảnh của Hứa lúc này thực sự đau khổ. Triệu mã 7 tiến 6, Hứa mã 1 tiến 3, Triệu xe 8 bình 7.
Nước cờ nhẹ nhàng nhưng khiến Hứa Gia toàn thân rã rời, không còn chút sức lực để chống cự, nên Hứa đã buông cờ nhận thua chỉ sau 26 nước. Bởi vì Triệu đang phục nước mã 7 tiến 8 để bắt chết xe của Hứa. Khi đó con xe của Hứa không thể chạy đi đâu được. Lỗ 3 thì đã bị xe đỏ chiếm trước. Còn nếu di chuyển trên đường dọc thì mã sẽ ăn tường, rồi pháo 5 tiến 2 chiêu bí. Tóm lại là sau khi Triệu xe 8 bình 7 thì con xe của Hứa toàn thân bất động, không thể nhúc nhích được nữa. Sớm muộn Triệu cũng sẽ dùng con mã lộ 6 của mình để lùa bắt chết xe mà thôi. Sau khi bắt được xe của Hứa thì tạm sát chỉ là chuyện nhỏ. Do đó Hứa nhận thua trước để bớt đau khổ. Đây có thể nói là một trong những ván cờ tấn công tốc chiến tốc thắng hay nhất trong sự nghiệp của Tiểu Triệu, khiến cho một bậc thầy phong thủ và bậc thầy bình phong mã Hứa Vinh Xuyên phải đẩy bàn nhận thua chỉ sau 26 nước. Quả thật là một điều không tưởng. Ngay cả những cao thủ đang có phong độ đỉnh cao hiện tại như Trịnh Nhi Đồng, Vua Thứ Nhất cũng khó lòng làm được. Triệu lấy anh chiến thắng bằng một phong cách tấn công mạnh mẽ, sắc bén, liên tục huy động quân lực để khoét vào công tường trung tâm của Hứa, sử dụng tuyệt kỹ vạn kiếm quy tầm ép Hứa phải co cụm phòng thủ, rồi sau đó quyết đại ưu thế cho đến khi giành chiến thắng. Còn về Hứa Vinh Xuyên trong ván này, mình cho rằng ông đã không đánh giá hết được sự nguy hiểm trong đội hình tấn công của đối thủ. Thay vì điều binh để giải trừ các điểm yếu trung lộ và điểm yếu tường lộ 7 của mình, Hứa lại sa đà vào việc trêu hoa ghẹo nguyệt, đuổi bắt quân đối phương. Từ đó bị Triệu lập mưu hãm hại, bị rơi vào thế kém lúc nào không hay. Đây là một ván thua nhớ đời mà Hứa Gia chắc hẳn phải cắt cốt ghi tâm. Phần bình luận của mình đến đây kết thúc. Các bạn hãy tiếp tục like và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở các clip tiếp theo.